BBC không lo về giá cùng với mẫu cấu hình i5 14600KF và RTX 5060. Với B760 Plus Wi-Fi D4 và sự kết hợp với i5 14600KF cộng thêm với RTX 5060 đưa ra một combo vô cùng hài hòa dành cho anh em chơi những cái tựa game eSports và 3A ở độ phân giải 2K cũng như là làm đồ họa mượt mà với mức giá 26 củ cho combo này.